Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một video clip để giới thiệu với anh em về một cái tính năng mới. Đấy chính là cải tiến các linh kiện ở trong các đơn vị xe tăng hoặc là pháo binh của chúng ta nhé. Rồi thì cái phần cải tiến này có lẽ là nhiều anh em không để ý đến nó. Ở bản 5.1 sắp tới đây chúng ta sẽ có một cái cơ chế mới liên quan đến cái vật phẩm này là cờ lê thợ giáp. Cái phần cờ lê thợ giáp này nó sẽ giúp chúng ta là cải tiến các linh kiện vàng, vàng cộng hoặc là vàng cộng cộng. Các chỉ số của nó sẽ giúp là các đồ đạc của chúng ta nó tăng lên so với cái mốc mà mặc định mà khi chúng ta chế đồ ra. Thế thì để thực hiện được cái việc mà cải tiến này thì chúng ta có thể làm như sau. Là chúng ta vào phần linh kiện của các đơn vị nó sẽ có sự thay đổi. Đó là nó thêm phần cơ chế linh kiện lục quân cấp ở dưới này. Điều này có nghĩa rằng là chúng ta sẽ có hai cái loại để cải tiến, để tăng cường các chỉ số. Ví dụ thứ nhất là thưởng cho tất cả các ô của linh kiện, tất cả các ô này đấy, là được thưởng 3%. Thưởng ô linh kiện bổ sung là 0,9% nữa, tức là các ô còn lại này là 0,9%. Thì như anh em đang nhìn thấy ở đây mình đang có cấp 3 là các cái dụng cụ bảo dưỡng chỉ có 3% thôi, còn các ô linh kiện khác sẽ được 0,9% nữa là 3,9%. Thế thì khi mà chúng ta được cải tiến linh kiện lên ấy, thì nó sẽ có thêm cái phần cộng màu xanh để anh em có thể nhìn thấy nó dễ hơn. Ngoài cái việc mà tăng 30% do trang bị cùng phe thì chúng ta sẽ còn được thưởng thêm các phần trăm khi mà chúng ta cải tiến cái cơ chế linh kiện này lên. Ok, chiến lực nó cũng tăng lên theo. Rồi, thế thì ở đây cái mức cải tiến và cái phần cơ chế đấy thì của cơ chế linh kiện này anh em có thể kích vào phần dấu hỏi và chúng ta có thể xem về các cấp của nó. Thì hiện tại ở đây thì có 100 cấp, tương đương với việc là cung cấp thêm cái lượng là thưởng cho tất cả ô linh kiện là 195%. Trong đó là ô linh kiện bổ sung thì thêm 65% nữa anh em ạ. Đấy. Rồi, thế thì mỗi lần nâng cấp nó sẽ tốn cái phần cờ lê thợ giáp này. Khi nâng cấp lên thì nó cũng tăng được cái lực chiến của đơn vị. Như anh em đang nhìn thấy đây là mình nâng cấp nó lên như thế này. Đây, ok. Thì cái phần cờ lê thợ giáp này nó sẽ cộng cho chúng ta cái phần trăm này. Anh em nhìn thấy không? Thế thì cái việc mà cộng phần trăm này nó không ảnh hưởng đến món đồ, tức là nó không cộng thẳng vào món đồ này mà nó chỉ cộng vào cái slot chứa đồ này thôi. Cho nên là anh em có thể thoải mái tháo đồ ra chúng ta thay bằng đồ khác. Ví dụ như mình thay bằng cái đồ này, nó vẫn được cộng phần trăm này, hiểu không ạ? Tháo cái đồ này ra đổi sang một cái đồ khác đi chẳng hạn. Ok. Đây, ví dụ mình đổi sang cái đồ này. Đó. Thì nó vẫn được cộng phần trăm. Cho nên là nó không bị ảnh hưởng bởi món đồ. Anh em có thể thoải mái lắp các món đồ khác nhau vào. Và ở đây nó cộng vào các ô này thôi. Mình hiểu như thế cho nó dễ hiểu. Rồi vấn đề tiếp theo là làm thế nào để kiếm được các cái phần cờ lê thợ giáp này. Chúng ta có rất nhiều nguồn khác nhau để kiếm được cái phần cờ lê này. Thì anh em có thể kiếm được thông qua cái phần đầu tư giá trị này. Bây giờ phần đầu tư thì nó sẽ có các cái phần thưởng theo ngày. Bình thường thì ngày xưa nó không có phần cờ lê này. Nhưng bây giờ nếu như anh em tham gia cái gói đầu tư giá trị này thì trong vòng 7 ngày chúng ta sẽ nhận được cờ lê. Với cái giá tất cả là chỉ là 15 đô. Đấy là sẽ được tất cả các phần thưởng này. Ngoài ra thì anh em còn nhận được vàng nhé. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai, chúng ta có thể tìm thấy được nó ở trong phần cửa hàng đấu trường. Chính là cái arena này nhé. Ở trong phần này thì mỗi một tuần chúng ta sẽ có cơ hội mua là 3.500 cái phần cờ lê thợ giáp với cái giá là 260 xu cho 350. Cái thứ ba là chúng ta có thể mua nó ở trong phần shop VIP. Shop VIP thì chúng ta sẽ có các mốc khác nhau. VIP đầu tiên là mua ở đây. Và VIP 8 chúng ta cũng sẽ được mua 5.000. Và VIP 12 sẽ được mua 10.000 cái cờ lê một tuần. Vậy là tổng cỡ là chúng ta đã mua được hơn 15.000 rồi nhé. Cái nguồn thứ tư là ở trong cửa hàng quy đổi.
chúng ta có thể quy đổi các cái mảnh bản vẽ không dùng đấy, để lấy điểm này. Đấy. Các cái điểm này chúng ta dùng để mua cái phần cờ lê thợ giáp. Đấy. Thì anh em lưu ý là phân rã các cái mảnh bản vẽ mà vàng trở lên thì mới đổi được cái cờ lê thợ giáp. Ở đây thì một tuần chúng ta cũng có thể đổi được là 3.500 cái cờ lê này. Cái nguồn tiếp theo đấy chính là cái phần nhiệm vụ hàng ngày. Anh em bây giờ là cái mốc nó thêm cho chúng ta một cái mốc là mốc 120 điểm. Thì mốc một này nó sẽ cho chúng ta thêm là 500 cái cờ lê thợ giáp. Và một tuần thì chúng ta cũng sẽ có là 3.500. Tiếp theo thì anh em cũng có thể tìm thấy ở trong cửa hàng chợ đen là chúng ta có thể reset hoặc là mua random, đến một lúc nào đó nó sẽ xuất hiện cờ lê thợ giáp giống như mình đang có ở đây. Với mức chiết khấu là 30% thì chỉ còn có 840.000 thùng dầu thôi là được 200 rồi. Đấy, cũng khá là chua đấy nhỉ. Anh em có thể mua được cái cờ lê thợ giáp đấy ở trong một số các gói hàng. Tuy nhiên thì mình chưa nhìn thấy ở đây, nhưng chắc chắn là game nó sẽ cho chúng ta các gói hàng để đầu tư các cái phần cờ lê thợ giáp này. Đấy là tất cả những cái nguồn mà chúng ta có thể sở hữu được cái cờ lê thợ giáp. Thế thì mình đã tính một cái bài toán đơn giản liên quan đến cái con số này. Để nâng cấp lên level 100 của cái phần cờ lê này, anh em tốn cỡ khoảng hơn 800.000. Chính xác là 809.300 cờ lê thợ giáp cho level 100 của cái phần cải tiến. Và mình cũng đã tính một cái bài toán liên quan đến thu thập các cái tờ cờ lê thợ giáp thông qua các con đường miễn phí hàng ngày hoặc là hàng tuần. Thì chúng ta sẽ mất đâu đó cỡ khoảng độ 29 tuần để nâng được cho một con xe tăng lên level 100. Đấy, cái phần cơ chế linh kiện này. Đấy, tức là anh em phải chơi 7 tháng mới có được cái một đơn vị. Đấy là nếu như sau này nó không có một cái sự kiện nào khác mà chỉ có những cái nguồn đó thôi thì phải 7 tháng mới full được cái phần linh kiện này lên level 100 anh em nhé. Đó, chúc anh em chân cứng đá mềm để chúng ta có cơ hội để nâng cấp mắc cái này lên. Thế thì các cái sự chênh lệch về đồ đạc nó sẽ càng thể hiện rất rõ. Ví dụ như đồ vàng chênh lệch rất nhiều, đồ vàng cộng lại còn chênh lệch nhiều hơn, và đồ vàng cộng cộng thì nó còn chênh lệch nhiều nữa. Đấy, cho nên là các cái món đồ của chúng ta sẽ càng ngày càng quý, và cái mức độ quý hiếm của món đồ vàng cộng cộng nó sẽ được tăng lên rất nhiều thông qua cái cơ chế linh kiện lục quân này. Còn một cái câu hỏi nữa, đấy là nhiều anh em sẽ lăn tăn cái việc là chúng ta đầu tư cho một đơn vị xe tăng vào cái phần cờ lê thợ giáp như vậy thì khi phân rã thì nó có trả lại không? Đấy, thì chúng ta đặt lại nó thì sẽ lấy được cái phần cờ lê thợ giáp đã được cộng dồn vào trong các cái đơn vị xe. Thì anh em không cần phải lo lắng cái vấn đề là mình đầu tư nút nào hoặc là đầu tư vào con nào. Đấy, rồi có lẽ là clip của mình xin phép tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip khác liên quan đến cái trò chơi game Warpath. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em. Goodbye.